Máy bay của hãng American Airlines đã bốc cháy trên đường băng, khiến toàn bộ hành khách và phi công phải sơ tán. Khoảng 5 giờ ngày 13 tháng 3, theo giờ Mỹ, một chiếc máy bay của American Airlines đã bốc cháy trên đường băng tại sân bay Denver, bang Colorado. Chiếc máy bay khởi hành từ bang Colorado và dự kiến tới sân bay quốc tế Dallas-Fort Worth, Texas. Máy bay đã phải chuyển hướng tới sân bay Denver sau khi phi công phát hiện động cơ máy bay bị rung lắc. Vừa hạ cánh ở Denver, động cơ bên phải của máy bay bốc cháy, sau đó khói đen bốc lên dày đặc và lan ra toàn chiếc máy bay. 172 hành khách và 6 thành viên phi hành đoàn ngay lập tức sơ tán bằng máng trượt của máy bay. Hiện đám cháy đã được kiểm soát và không có ai bị thương. FAA thông báo sẽ tiếp tục điều tra nguyên nhân sự việc. Gần đây nhiều sự cố hàng không đã diễn ra tại Mỹ. Trước đó một sự cố hàng không nghiêm trọng đã diễn ra khi máy bay chở khách của hãng PST Airlines va chạm với trực thăng của quân đội trên vùng trời Washington khiến 67 người thiệt mạng.